đẹp hết chưa? Tụi nó hết con cá màu vàng à. Ủa, tiếng có hai cá đẹp quá vậy ta? Ờ, cá của em mà, em không cho đâu. Thôi cho anh con đi. Cá của em. Tiếng ích kỷ quá, vậy thôi cho anh cầm chơi nha. Không được đụng. Không cho đụng luôn hả? Ôi, tiếng xấu tính quá à, còn không thèm chơi, tiếng anh về rồi. Mình không cho anh Sáu đụng, nhưng mà mắt mình chơi được. Kéo đi mà. Anh Sáu có hai con chó cho em chơi chung với. Thôi, hồi nãy tiếng không cho anh chơi cá, giờ anh có được hai con chó đẹp không? Vậy đó, từ nay tiếng bỏ cái tính ích kỷ đi nha. Rồi cho tiếng một con chó chơi nè. Dạ, thôi, mới làm bạn nha. Thôi, nó giỡn nha, nó cười quá ha.